How's that for interesting? There's levels to me, kid. Levels, I say. Xin chào các bạn. Thì trong video lần trước mình có nói với các bạn là mình chưa có switch để mà mình lắp cho con TM680 của mình. Thì do dịch khó khăn vận chuyển khá lâu thì hôm nay con switch của mình nó đã về rồi. Đấy, sau một thời gian đặt hàng khá là lâu để cho các bạn xem. Thì con switch mình sẽ sử dụng trong video này và mình lắp cho con TM680 của mình, nó sẽ là một con Gateron Milky Black. Đây là một con switch liner mình sử dụng do là mình đã sử dụng tactile rồi, mình khá thích, nhưng mà mình đang muốn chuyển sang một con liner thì mình lựa chọn con này do cái nó có lò xo với lực nhấn hết hành trình của nó là 60 gram. Đấy, bấm khá là đầm tay. Đấy, nhưng mà mình vẫn còn cảm thấy nó hơi nhẹ quá đối với mình. Đấy, nhưng mà vẫn thấy nó đầm, vẫn rất là ok với cái lực bấm này. Thì tên gọi Milky của nó là do cái phần vỏ của nó được màu trắng đục khá giống màu sữa nên là hãng gọi nó là màu Milky. Đây, mình sẽ cho các bạn nghe thử âm thanh con switch này chưa có keycap nhé. Đây là một con switch stock mình chưa có lúp lại. Khá là êm, switch cho ra tiếng khá là êm. Thì mình vẫn còn nghe thấy tiếng phần nhựa của stem ma sát với phần housing. Đấy, do là chưa có lúp mà thì không thể tránh khỏi cái tiếng này rồi. Đây. Rồi giờ thì mình sẽ bắt đầu tiến hành việc lắp những con switch này lên trên con TM680 của mình. Các bạn đợi mình tí để mình lắp nhé. Cho các bạn xem đây là cái chân hot swap của con TM680 này. Đấy. Đây là chân hot swap hỗ trợ 5 pin nhé các bạn. Để mình quay ra sáng cho các bạn dễ thấy. Đây là chân hot swap hỗ trợ 5 pin nhưng mà nó bị cái là switch ngược. Đấy. Thì cho bạn nào chưa biết thì nếu mà mình để cái chiều LED quay lên như này thì nó sẽ là switch ngược. Đấy, còn nè cái lỗ này cái chiều LED này, còn cái chiều LED mình quay xuống nó sẽ là switch xuôi. Đấy. Thì điểm khác biệt giữa switch ngược và switch xuôi khi mà gắn cái keycap lên á, thì do là cái phần cộm lên, do mà đây cái phần này nó cộm lên do trước cái lá đồng. Nếu mà mình quay xuôi xuống như này thì khi mà gắn keycap vô nó sẽ không có bị dướng đụng vào cái phần hành của keycap ở đây. Để cho bạn thấy đây là một cái keycap profile OM. Mình xin lỗi, đây là profile keycap cherry, nó khá là thấp nên việc gắn với những con switch ngược nó sẽ tiếng nó sẽ không được hay do bị cấn phần nhựa. Để mình gắn cho các bạn xem thử nha. Này các bạn thấy nó sẽ bị đụng. Thường là dễ thấy nhất là cái phần R2 nó sẽ bị đụng cái phần nhựa ở cái này. Để mình lấy một con keycap hàng R2 cho các bạn xem nhé. Các bạn đợi mình tí. Đây là một con keycap ở hàng R2 này, các bạn thấy nó khá là lùn. Để mình lấy cái thước cho các bạn dễ nhìn. Này, đây là chiều cao của một con hàng R2 profile cherry, nó chưa tới được 1 cm nữa. Nó vào khoảng 8 ly. Đấy, vào khoảng 8 ly. Và thì khi mà gắn những con switch ngược như này, bị ngược rồi. Đấy, thì đây là bị ngược này. Thì khi mà nhấn xuống, cái hành nhựa này nó sẽ chạm vô cái phần này, chạm vô cái phần top housing, các bạn thấy thì này dẫn đến là cái tiếng lẹp xẹp của cái keycap, dẫn tới là không hay, bị cấn. Đối với anh em khó tính thì sẽ rất ghét cái tiếng này. Để mình đổi sang profile OM cho các bạn dễ thấy. Rồi, đây mình đã gắn sẵn rồi. Đây là để mình đổi sang R2 chứ. Mình đổi sang một con switch R2 cho các bạn thấy. Đây là con hàng keycap hàng R2 của profile OM. Đấy, thì nó sẽ cao hơn so với cái hàng này. Đấy, rõ ràng các bạn có thể thấy. Đấy.
thì khi mà gắn vô, nếu mà switch bị ngược nó cũng không ảnh hưởng gì nhiều so với thằng Cherry, nên là tiếng nó sẽ vẫn khá là hay. Đấy, tiếng nghe ok hơn rất là nhiều, không có bị lẹp xẹp. Còn về phần stock của con switch này thì mình đánh giá là khá là ok, vẫn còn, mặc dù vẫn còn nghe cái phần nhựa ma sát vào nhau nhưng mà khá là nhỏ, không có to. Đấy, còn cảm giác bấm thì nó mượt mà, không sạn, nên là mình rất là hài lòng với con switch này. Đấy, rồi giờ thì mình sẽ gắn nốt cái con switch này vào và gõ thử cho các bạn nghe switch Gateron Milky Black Stock gắn trên con TM680 nó sẽ nghe thế nào. Thì cái phần con bàn phím này mình đã lót phơm rồi. Cái phần phơm giữa PCB và phần play nó đã có sẵn một lớp phơm của nhà sản xuất, mình chỉ còn thiếu cái lớp phơm giữa cái phần PCB và cái phần đáy của case. Đấy, thì mình đã lót luôn phơm của cái phần đó rồi, nên là tiếng nó sẽ ok hơn, nó sẽ không còn bị rỗng khi mà mình chưa lót nữa, nghe nó sẽ hài lòng hơn. Thì để mà gắn cái hàng switch vào thì khá là dễ, nên mình chỉ cần kê nó vào, canh sao cho nó ngay, giống như bạn cắm vào ổ điện vậy, nó cắm mấy đồ sạc vào ổ điện thôi, rất là dễ. Thì mình canh cho nó ngay, xong mình đè nó xuống nhẹ một tí thôi, đấy là nó vô rồi, vậy là xong rồi đấy, rất là dễ đúng không? Mình sẽ gắn nút. Và cái phần play này mình cảm giác cắt khá là vừa. Mình cầm con switch lên và thử độ rơ thì mình không thấy được cái độ rơ của con switch khi mà gắn lên, thì chứng tỏ cái play này cắt khá là đều, đẹp. Play rất là ok. Rồi, giờ mình sẽ sau test thử cho các bạn nhé. Giờ qua đây cho nó dễ, để mình gắn keycap lại. Bị cháy sáng rồi. Để gõ thử cho các bạn xem nhé. Thì vừa gọi là tiếng của con switch Gateron Milky Black chưa được loop gắn trên con này, thì mình cảm nhận là khi mà gắn lên đây thì mình sẽ nghe rõ hơn cái phần ma sát giữa các rãnh nhựa của con switch. Thì theo dự định của mình sẽ xài như thế này trong khoảng 1 tuần để mình burn in những con switch này cho nó mượt mà hơn, rồi sau đó mình sẽ loop lại nó, loop hết trơn để mà cho ra một cái cảm giác bấm mượt mà hơn, tiếng nghe hay hơn nữa để gửi đến các bạn. Đây là những con phím có start để bạn bấm lại cho các bạn nghe nhé.
Rất cảm ơn mọi người đã theo dõi và hẹn gặp mọi người vào những video clip lần sau.